Trong cái video clip hôm nay mình sẽ gửi đến các bạn một cái bài test cái power khủng long Ramsar WP 1400B. Thì hôm trước mình đã giới thiệu mở tháo ruột gan các bạn xem rồi, nên hôm nay mình không giới thiệu nhiều nữa, mình test thôi. Các bạn xem kênh của ông Nguyên Hùng mà chưa bấm nút đăng ký thì có thể ủng hộ mình bằng cách là bấm cái nút đăng ký, sau đó bấm vào cái chuông. Đó cũng là cách để các bạn nhận được những video của mình đăng lên mỗi ngày. Thì cái con này rất là nặng, nó nặng phải 20 cân, ngoại hình rất là khủng, một cái thiết kế rất là đẹp, đặc biệt nó có cái nấm chỉnh left right nữa, nên các bạn có thể không cần rè mà chúng ta có thể chơi để nghe nhạc được. Con này công suất như mình nói là 800W. Mình quay phía sau lại một chút xíu trước khi test lại nhạc nhé. Công suất rất là lớn đây. Các bạn thì thấy nó ghi là 400 x 400, thì là 400 cộng 400, mỗi cây là 400. Đây là cái chỗ gắn dây, mình đã gắn sẵn luôn đây rồi. Nó chơi bằng cái giắc 6 ly, nhưng mà mình có cái bộ chuyển đổi từ 6 ly sang bông sen 6 ly, cái đó là giắc từ đầu đĩa qua, còn dây loa thì gắn bình thường. Con này nó chạy đến 16 con sò. Hôm bữa mình đã test rất mở ra các bạn coi rất là kỹ rồi. Thì hôm nay chỉ việc test âm thanh thôi. Ok, thì bây giờ mình sẽ test, trước khi test mình sẽ báo giá chứ. Con này là 7 triệu nha các bạn. Một giá cũng không quá cao so với một cái bao của Nhật Bản. Vừa nghe nhạc vừa karaoke. Rất là tuyệt vời, công suất lớn nữa. Rồi, thì thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những cái video clip khác. Phượng đỏ thắm sân trường, mùa chia tay giờ lại đến. Có nỗi buồn vu vơ, phượng rơi dài nỗi nhớ. Dòng lâu bút trao dồi, lời thương ai làm sao nói? Thẹn thùng quá cánh phượng trao tay. Mong ai đó hiểu lòng nhau, dù bao thương nhớ hãy hẹn mùa sau. Mùa hạ dài để nhớ nhau, có bóng ai trong giấc mộng những đêm sâu, tiếng ve kêu ba tháng lòng vương dư. Tới khai trường, bạn bè đây người đâu thấy, lời chưa nói biết tỏ cùng ai, để trang sách chép đầy vần thơ, hồn mơ ngoài cửa lớn. Đến nơi rồi, lòng con vương ngàn nỗi nhớ, mơ miệt quá nếu đời xa xôi, người đi có nhớ về trường xưa.
bạn bè đây người đâu thấy. Lời chưa nói biết tỏ cùng ai, để trang sách chép đầy vần thơ. Hồn mơ mơ ngoài cửa lớn, mùa thì đến nơi rồi, lòng còn vương ngàn nỗi nhớ. Mơ miên quá nếu đời xa xôi, người đi có nhớ về trường xưa. Còn ta nhớ lắm mỗi mùa phượng.